đây là quà kỷ niệm của ông ngoại và bà ngoại tặng cho cháu. Ngón nào xinh xinh ai ai vừa đeo nhẫn kia sẽ kết tình đôi lứa thắm tô mùa xuân ấm lòng. Đời ta giờ đây như bài ca rộn ràng ngàn lời tình yêu nồng say, đàn chim nào nghiêng cánh bay chúc cho tình chúng. Từng ngón tay đan vào ngón tay, miếng ngón tay yêu thương không rời xa. À, đấy bên đằng trai xong rồi sau đây là phía bên gái để cho quà. Bà nội của cô dâu. Bà nội của cô dâu. Dạ. Cái này là của bà nội cho con. Dạ, con cảm ơn nội. Cái này là của cô Cúc Đà Nẵng. Dạ. Cái này là của cô Chính. Dạ. Cái này là của cậu. Dạ. Ông cậu. Ông bảo. Ông bảo. À. Bye cô chú cường. Dạ. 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 Ông ngoại. Ông ngoại của cô dâu. Anh hai cũng đâu qua cho cháu mừng cho hai cháu về mùa cho hai quần sau đây là quà tặng của mợ cô dâu tặng cho bà mợ của nhà tháng trước. Ba mẹ bác hai chồng của bác hai cô dâu. Bác hai của cô dâu. Hôm nay là ngày cưới của các con. Và bác đi xin. Đi xin mừng nghe là muốn cả. Không có ngó qua bên này chút. Cái thứ hai là chị bốn của cô dâu. Hãy đăng ký nhà sách lại đây nha. Dạ. Cảm ơn chị. Cảm ơn chị. Mấy chị là chị 6, chị 7. Chị 7. Chị 9. Và chị 9 của cô dâu. À, vợ chồng chị 7. Vợ chồng chị 9. Nói chung là toàn bộ gì của cô dâu chị nha. Cái tiếp là con mơ của cô dâu. Dạ đúng rồi. Sau đây là cô chú của cô dâu. Các cô
rộn ràng hạnh phúc đang tràn dâng, nồng nao lâng lâng sao xuyến đến ngập lòng. Ngày đám cưới đưa tình ta lên ngôi cao thắm trầu xanh, đẹp duyên đôi lứa. Rộn ràng kiều rước dâu về dinh, ngân gian xa xa câu hát thăm đường tình. Tình kết tái đắm trời xanh non thơ, kỷ niệm xưa thật rồi như ta ước mơ. Nhớ không em trò chơi đám cưới ngày xưa, bóc cô dâu ta xuống các bóng 10 giờ, bên chú dễ lên trần che lòng vàng